vậy nè. Mà tên này bông tươi, bông héo, bông khô rồi lại bông rơi, bông lan, bông hồng, bông cút cùng bông mồng gà. Trời ơi, khó hát quá. Nào là bông trắng, xanh, cam, vàng cùng bông đỏ bạc đô, bông nào cũng heo ta bực đem vào nhà chân, mấy cái heo bỏ còn mấy cái tươi mới chân. Bông bộp bộp dừng tay dừng tay. Ba, cướp ba người ta, cướp bông, cướp bông, cướp người trong bông, cướp cướp quân giang phi phường trộm đào, ai cho mày vào đây tranh cướp hoa của bà. Quanh quanh kiếm đồ, quanh kiếm đồ, quanh khoan đừng đừng đánh, đánh cho què luôn. Khỏi khỏi đánh què rồi. Ừ, đáng đời mày lắm nghe. Bậy. Đồ giang phi, trời hại, trời hại. Tại sao gọi anh bằng mày? Ý, trời ơi, vậy chứ đi gọi bằng anh à, chắc khùng à. Trời ơi, ăn trộm mà kêu tao gọi bằng anh, có ai khùng điên gọi anh ăn trộm không? Không phải, em cũng nhận ra anh hả? Nhận hả? Ờ, lại đây coi nhận nè. À, tao nhận cái đầu mày vào bụi gai cho nên nó mắt mày cha rồi đi. Nhận hả mày? Nhận. Em yêu. Yêu. Em ác thế. Trời ơi, sao câu này quen quá ta? Quen với còn gì nữa. Ôi nhớ rồi. Cái mặt vàng vàng nè. Cái mặt giống trộm cướp nè. Vậy sao? Bộ anh giống kẻ gian lắm hả? Không có khác gì mấy bữa đó. Bữa đó là bữa nào vậy? Thì cái bữa anh đi theo em ngoài đường á. À, cái bữa nào anh cũng đi ngoài đường, làm sao anh nhớ cho hết? Bộ anh đứng đường hay là bữa nào cũng đi ngoài đường? Không phải, nhiều quá, nhắc giùm anh đi. Cái bữa đó là bữa này nè nè. Nụ hoa thơm nhưng giọt sương bạc mai, nhìn làng mây trắng đang nhẹ trôi cuối chân. Bên thang phố hoa nắng vừa lên bối rối, anh đi với em giữa trời hoa anh ơi. Nụ hôn đó những lời yêu mê say, là mùa xuân mãi mãi chỉ cần em bên người. Đôi khi hờn ghen, đôi khi giận nhau vu vơ, nhưng trong lòng em quên tìm tình yêu trao anh. Một ngày nắng rơi hồng má em cười, em như nhớ chưa? Đó, anh nhớ chưa nhắc rồi đó. May quá, em nhớ ra rồi. Ôi, lại trời lại Phật. Em mà không nhớ bữa đó là em khùng rồi. Ừ. Mà bữa đó hả, là Noel nữa nè, đúng không? Đúng. Trời ơi, em hả, trang điểm hả, em trang điểm thiệt là đẹp luôn nè. Em chơi nguyên bộ đồ đẹp, không có đụng tổng dài luôn nè. Rồi hả, ai cũng nhìn em hết trơn nè, ai cũng nhìn hết trơn. Mà ai nhìn xong rồi cũng nói vài tiếng mới bỏ đi luôn nè. Trời, em đúng. Biết luôn nè, bữa phải đó thôi. Em là chỗ tập trung cho mọi người luôn nè. Phải nhìn thôi. Bữa đó anh á, chịu không nổi, sao người ta chịu nổi. Đó đó. Ai cũng tưởng em là cây thông di động hết á. Trời, anh cứ kha ca tụng em hoài, cứ khen hoài là mắc cỡ muốn chết luôn à. Không, em tuyệt vời lắm. Trời ơi, anh làm em xúc động quá. Bên ấy á, chưa bao giờ người ta đối xử với em vậy hết á. Bên ấy? Dạ. Nhìn mắt anh là biết là anh đang tò mò muốn biết phải không? Chẳng giấu gì anh, em ở nước ngoài mới về. À, em nước ngoài mới về? Dạ. Em em ở Mỹ về phải không? Không, ở Cali á. Tại Mỹ chung chung lớn lắm, không có ở hết. Ở đó mỏi chân lắm, đi tới lui mệt. À, em sống ở Cali chắc vui lắm phải không em? Vui gì cha? Dạ. Dạ, phải buồn. Anh có nghe ai nói ở nước ngoài về mà vui chưa? Ai cũng nói buồn hết á, cho nên em cũng buồn luôn à, cho giấm người ta. Dạ, dạ, biết chưa, hiểu chưa? Đúng rồi. Buồn. Dạ.
con nhỏ này làm sao á. Anh ơi, em sống nơi xứ người buồn lắm anh ơi. Nhớ quê hương lắm, nhất là những khi tiết trắng rơi đầy. Lòng chảnh nhớ cố ương, muốn gửi buồn theo gió theo sương về quê cha đất tổ. Ôi tội nghiệp em quá. Anh biết không, mỗi chiều nhớ quê nhà, em làm gì anh biết không, anh thử đoán xem. Anh đoán à? Dạ. Nếu đoán không lầm, dạ, chắc những lúc em buồn, dạ, em uống rượu à? Không không, em không hề uống rượu. Gái đàn bà hỏng hay uống rượu à? Đúng rồi, uống rượu có hại đến sức khỏe. Dạ. Chắc em dùng ma túy phải không? Trời ơi, trời ơi, không, em đâu có mất nết dữ vậy. Nếu em có nết vậy chứ em làm gì? Em mỗi khi chiều về, em ngồi hát bên dòng sông. Em hát bên dòng sông ha. Dòng sông nơi xa xôi, nơi đất khách quê người. Từng chiều em hát cho vơi đi bao nỗi buồn. Nỗi buồn của em, người lữ khách tha phương. Thời gian dần trôi, em lớn lên cùng dòng sông. Em tắm sông quay phải không? Anh mắc bờ môi, dạn người ấm áp mùa đông. Mùa đông ngày ấy cũng chạnh lòng thương nhớ. Như ánh mắt của em vườn vẫn giọt lệ buồn. Tình yêu đến em không mong đợi gì, tình yêu đi em không hề nuối tiếc. Ngày xa xưa em hát với dòng sông, và hôm nay em hát dòng đời không êm ai như dòng sông. Ở xứ người đàn ông là như vậy, họ dội đến rồi dội đi như chim, không có lịch sự như anh đâu. Vì thế em nghĩ là mình phải quay trở về đây, mong tìm những người bạn đồng ngôn ngữ để hiểu nhau hơn. Em quyết định rất đúng đắn. Trời ơi, còn anh? Anh có người yêu chưa? Anh làm nghề gì? Anh chưa có người yêu. Ủa? Anh là nhà thơ. Thơ? Hay quá! Trời ơi, hay quá à. Anh làm thơ tả em đi. Tả em hả? Dạ. Để thử xem. Thiệt đi, đừng thử, thiệt đi. Sao em cũng chấp nhận được hả? Cung xanh quệ trắng trung hà. Trời đất ơi, chăn thơ mà vô ào ào vậy hả? Em đứng chàng ràng che kín cả hoa. Nếu ai đứng ở đằng xa nhìn em cứ ngờ như hoa mộng gà lôi. Trời ơi, ca tụng em hoài vậy? Sao anh khen em hoài vậy? Hay quá à. Anh ca tụng em nữa rồi đó. Anh bảo em nổi bật hơn hoa nữa. Quả anh là nhà thơ tài hoa. Thế còn người yêu của anh sao ạ? Sao đừng, tự nhiên chuyển sang tâm héo hắt vậy? Đừng nhắc chuyện đó. Sao vậy? Buồn lắm. Dạ. Con đường tình của anh làm sao á? Toàn bị người ta phủ không à. Chắc anh cũng vô duyên dữ lắm hay sao ha? Hay sao? Nếu em mà yêu anh ý, anh giả sử thôi. Thiệt cũng được, không sao, em cũng đang ế mà. À không. Dễ gì, gái đàng hoàng ai làm vậy? Nếu em yêu anh mà em phụ anh một lần nữa, là đây là lần thứ 10 anh bị tình phụ đó. Trời ơi, tội nghiệp anh quá vậy. Trời ơi, quả anh bản lĩnh. Nếu như người khác chắc người ta tự giận chết lâu rồi. Sống buồn thấy bà luôn, sống mà bị phụ hoài sao sống nổi. Trời ơi, anh bản lĩnh quá. Không phải bản lĩnh đâu, riết rồi làm như anh quen rồi. Anh bị chai hả? Bây giờ anh phải tự an ủi mình chứ. Dạ. Đâu để tụi nó khi dễ đúng, anh được. Đúng, mình phải dùng lên anh, trời ơi. Mỗi lần như thế, anh tự... Tự như thế nào? Anh tự bản thân mình đứng bật lên và thét lên rằng... Nói! Không! Không! Tôi không còn, tôi không còn yêu em nữa. Không! Không! Tôi không cần, tôi không cần yêu em nữa. Không! Không! Tôi không thể, tôi không thèm yêu cô nữa. Đâu cô tình đời có nghĩa gì đâu, đường
dần trái tim yêu trao mình xe hơi nhà lầu. Hết rồi đó. Trời ơi đúng đó. Anh cứ dẹp bỏ tất cả, hãy biến đau thương thành hành động cụ thể, anh sẽ tìm được người thương anh thật sự. Có chăng? Tại sao lại không có? Em ngây thơ quá, em không hiểu đâu. Có gì mà không hiểu, anh nói đi. Hát nữa hả? À không, kỳ này nhảy chứ không hát. Biết yêu là phũ phàng, biết yêu là lỡ làng, sao ta cứ cắm đầu mà yêu. Biết yêu nàng không thành, trái tim này tan tành, xin làm người điên với nàng. Gì nữa đây? Cái gì vậy? Con gái bây giờ thích làm duyên. Chứ sao? Con gái bây giờ hay giả vờ. Con gái bây giờ thích làm ngơ. Nói chung là chảnh á. Con gái bây giờ quá thờ ơ. Đó, làm sao anh tin được? Và lại anh lại nghèo quá, ai mà dám yêu anh, đúng không? Anh ơi, nghe anh kể qua một đoạn nhạc, nhiều riff em xúc động quá, biết nói thế nào đấy. Em đừng bảo là em yêu tôi nghe. Nếu thế thì sao? Ôi, em là cô gái thật tốt, nhưng em đừng mơ mộng quá đi. Mặc dù anh thú thật là anh đã yêu em đó, nhưng không, không. Sao vậy? Anh không xứng đáng với em đâu. Trời ơi, không xứng đáng mà làm gì la dữ vậy? Không xứng đáng nói nhỏ thôi. Mà anh đừng nói vậy. Tại sao anh lẻo đẻo theo em? Anh cưa cẩm em trên phố rồi bây giờ lại không yêu em là sao? Trời ơi, chơi bỏ của chạy lấy người hả mày? Tại vì nhà em có hoa vàng trước ngõ, tường thật là cao, có dây leo kính rào. Sao? Nhà anh cuối con đường ngoài ô. Xa quá. Dắt cửa đèn dầu thắp gió lùa vào từng đêm. Trời ơi, lạnh thế mà. Ôi em cũng như hoa mới nở. Mới đó. Và người thầm mong được đưa đón chân em. Xót xa anh còn trắng tay hoài, sách đèn nở chưa dứt nên lận đận trúng chiên. Anh có thể theo anh dù chân trời góc biển. Đối với em tình yêu là trên hết, tình của chúng ta là tình nồng thắm duyên qua bao mái tranh, ngọt ngào đưa hương dương mai tóc xanh. Những tình mặn mà là những tình đơn sơ, quê tôi vẫn đẹp đẹp mấy tình ngây thơ. Chiều làng quê say xưa trong tiếng ca, người làng quê yêu bông lúa thiết tha. Những mẹ già ngồi trong tre đùa xóm dưới, rung rung môi cười như thơ còn đôi mới. Ôi, sao vậy? Anh bị lạnh cúng hả? Anh chết mất. Trời ơi, anh chết mất vì tình yêu của em. Ôi, anh yêu em, anh yêu em. Trời ơi, em yêu anh, em yêu anh. Thôi, vô nhà đi, mẹ chửi giờ. Không có đứa nào dám mắng em đâu. À, em là tiểu thư, là cô chủ của ngôi nhà này, bộ ngôi nhà tương lai của chúng ta. Phải rồi, em đáng yêu thế này, ai mà mắng em cho được. Ừ? Em là trăng sao. Trời ơi, cao quá. Là thiên thạch. Ý, không được đâu. Không, em không phải là thiên thạch. Ừ. Ôi, cô bé mộng mơ của anh. Đó, đó, đó. Em phải làm một cái gì đó để hiện hữu mà ta có thể nắm bắt được, như là chiếc guốc được không anh? À, không, chiếc guốc hèn lắm. Ha. Em phải là... Là cái gì? Nụ hồng trước ngôi nhà ai nở hoa bướm mong tìm lại, ngọt ngào say đắm tỏa hương cho đời thương lại càng thương. Dương hồng thoáng bóng hình ai nhẹ bay tóc mây mềm mại, ngỡ ngàng ánh mắt
anh về xin hẹn lần sau. Em ơi tháng bảy mưa ngô có cầu thức canh dãy ngân hà trước nữ hội ngô ngô lan sau một đêm dài xa vắng. Tăng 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 còn anh nhớ em chỉ bằng giấc mộng khổ phần vì ai gây cảnh đắng cay để giờ đây anh kiếp đơn côi biết về đâu khi đường tương lai mình mờ tâm tối mà lối đi về không có ngày mai vì người ta đã cướp đi đôi mắt của anh rồi. Quang tháng kêu gào anh về đi. Anh về nghe, em mới nói em gào đi nghe. Cũng may à, ông chặn kịp. Chứ mình để hát hồi ta hát hết bài Châu Thanh khỏi hát luôn ý, đừng nói. Một nụ hồng, một nụ hồng dành cho mắt này. Em ngày thơ em bước đi trên con đường dài. Một nụ hồng, một nụ hồng dành cho mắt này. Em xinh tươi thước tha màu áo trắng vai. Hôm nay là ngày quyết định. Công nhận mình vừa mở có mấy lời thôi, chưa hết quyển sách là cô ta đã chết rồi. Đúng là gái nhẹ dạ thấy sợ luôn. Chắc không phải đâu, tôi quá đẹp trai, tôi quá đẹp trai đi, làm sao cô ấy chịu nổi. Phải chết với tôi thôi, bữa nay là chết nữa nè, chết nữa nè. Kia tới rồi em mi. Anh núp ngoài đây cũng gần nửa tiếng rồi. Đây, đó hoa hồng anh vừa mới lượm, anh tặng cho em. Giữ đi, cầm đi em. Hơi héo chút thôi, không sao đâu. Không sao, nhưng mà em thích. Ôi, tình yêu của em. Mặc dù đây là đó hoa anh lượm mót, nhưng em sẽ trân trọng giữ gìn đến hết cuộc đời em. Em sẽ tôn thờ đóa bông này, em sẽ để nó lên bàn thờ để mỗi ngày em thắp hương em cầu nguyện. Em có quá lắm không em? Chứ anh muốn để đâu? Xin lỗi em vì đã làm em giận. Có giận gì đâu, nó lớn tiếng quen rồi, sống ở phương Tây nó lại vậy đó. Em thật thoải mái và bình dị anh quá. Anh yêu ơi, anh yêu ơi. Mobile. Trời đất ơi, cái gì vậy? Sao mà đồ đạc bừa bãi lộn xộn vậy? Tại sao hả? Tại sao không dọn dẹp hả? Động đất hả? Chuyện gì vậy? Chuyện gì vậy? Loạn hết rồi. Em xin lỗi anh. Chờ em chút, em phải xử trí mấy con này mới được. Trời ơi, chúng nó không có biết điều gì chứ. Chờ em nha. Có chuyện gì á? Tôi vào đây nè. Tại sao ồn quá vậy? Con đẹp. Dạ. Mày nói đi, tại sao mày không lau nhà hả? Tại sao không rửa chén, rồi không quét sân nữa? Tại sao hả? Cái con kia. Trời ơi, ở dơ như con mắm vậy đó. Ai cho mày mặc đồ của chủ? Cởi ra ngay. Từ từ người ta làm. Chơi chút xíu nữa đã. Làm gì dữ vậy? Quét thì quét. Ơi, anh yêu, anh vẫn chờ em đi chơi đó hả?
chờ em làm việc xong rồi ta đi chơi tiếp nha. Đúng rồi, anh lại xích đu, chúng ta cùng đu nhé. Thôi, em đu mình đi. Trời ơi, là con ở, trời con sen, mà mộng làm bà chủ. Không, anh yêu, em là cô bé mộng mơ mà. Mơ làm cô chủ là chuyện thường thôi. Em còn mơ những thứ độc kiêu hơn nữa, như là công chúa nè, hoàng hậu nè. Bộ không tin em hả? Nào, chúng ta cùng đi chơi nghe. Thôi, tôi không dám đi chơi với bà Diêm Não Nhật Bản đâu. Trời ơi, coi kìa, tiểu thơ đây hả? Bà chủ kìa. Sao? Nó thế kêu mà mình nhận không ra. Rõ ràng là con ở đợ mặt bài trong. Trời ơi, dạ, đồ mơ mộng, điên rồ. Thằng Tèo đâu rồi? Trời ơi, sao không lau nhà? Không tắm heo? Tèo, mày đổ rác gì mà lâu vậy? Mày cắm đầu vô thùng rác rồi phải không? Bây giờ mướn mà lại đi chơi không vậy? Thằng Tèo đâu? Về. Ông ơi, con về giờ ông ơi. Trời ơi, ai cho mày mặc đồ của tao? Trời ơi, thằng khùng, vô đây, vô đây. Ủa, chàng tên Tèo. Anh Tèo đâu? Mày đổ rác gì lâu thế? Mày cắm đầu vô thùng rác rồi hả? Trời ơi, ở mướn cho ông hai. Trời ơi, thế mình là hàng xóm mà không biết. Trời ơi, chúng mình giống nhau quá Tèo ơi. Giống gì? Dạ. Giống gì con điên? Hả? Mơ mộng, hai đứa mơ mộng xứng đôi quá trời đó. Nào, chúng ta cùng làm vua làm chúa đi chàng. Nào, mình đi chơi nha. Thôi đừng có mơ mộng. Trời ơi, phải mơ mộng chứ. Mình phải sống mình mơ mộng để quên đi những cực khổ, quên đi thân phận thấp hèn của hai đứa mình. Nhìn lại, trời ơi, kẻ ăn người ở, mình phải có những mơ mộng để mình còn sống tiếp nữa mà anh. Thôi bây giờ vậy nè, chúng mình có quyền mơ mộng. Mình mơ mình làm vua, làm chúa đi chàng. Chàng ơi, chàng là chúa muôn loài. Nàng là anh sao trời, nơi tề bàn đức vua anh minh, ngôi hoàng nương chánh cũng là nàng, cùng lục quốc tranh tài, nàng gồng gánh sang hàng duyên. Mình, ra. Mình là vua mà. Đừng có mơ mộng mà. Người ở đợi không thể nào sanh duyên cùng người làm ương. Qua hả? Buông ra.